Phiền ai đó ghé đây, mượn hình bờ vai mỗi ngày. Lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay. Có những tấm lòng không nên tỏ, bởi khi biết rồi cũng chỉ giữ trong tim. Tự tình lúc không giờ. Khi tình cũ có ngay tình mới, phải chăng anh ta không phải đi tìm kiếm bạn đời, mà chỉ đang kiếm một người để thay thế, lấp đầy chỗ trống mà người đã bỏ đi để lại mà thôi. Cái mùa 1 chị đã định mời em rồi đó Vũ, mà lúc đó em bận đúng không? Bận. Yeah. Phải là 1 năm rồi đấy. Yeah. Đúng không? Đúng rồi, mà chị cũng cứ ngại ngại sợ là Vũ sẽ không đến, nhưng mà cuối cùng hôm nay Vũ cũng đến. Chắc là sau 1 năm bắt đầu em mới mở lòng ra. Sao vậy? Năm trước là sao bị đóng à? Đúng. Vì là năm trước chưa tin vào tình yêu. Cái khóa bị kẹt chỗ nào? Bởi vì là phải đi tìm câu trả lời xem tình yêu là gì đã, xong bắt đầu mở lòng với tất cả mọi người. Bây giờ là tìm được chưa? Chắc là rồi. Tìm được câu trả lời thông qua việc tìm được cái người đó đúng không? Dạ. Yeah. Công nhận anh này ảnh rất là kín tiếng nha. Cái vụ cầu hôn đình đám như vậy mà chỉ đăng vài dòng vỏn vẹn mà người ta cũng không biết là thật sự cái chi tiết của buổi cầu hôn nó như thế nào cơ. Đó. Nhưng mà may quá, mình do điều tra cho cuốn sách anh mình cũng biết được. Em có thể kể lại cho mọi người về cái đôi giày màu xanh đó không? Đừng em quên luôn rồi nha Vũ. Không. Ngày hôm đấy là năm ngoái thì khoảng thời gian đấy là em bay đi bay lại Sài Gòn rất là nhiều. Thì hôm đấy là sau sinh nhật của bạn đấy, là sinh nhật bạn ấy 17 tháng 5. Thì rạng sáng ngày 16 là bắt đầu là đêm thì là bắt đầu bay về. Trước đấy là bay đi liên tục, Hà Nội, Sài Gòn liên tục, em phải bay 3 chuyến liên tục. Nghĩa là 2 chiều. Thế là rạng sáng về. Thế xong là tự nhiên hôm đấy muốn về chỉ là để làm bất ngờ cho một món quà sinh nhật thôi. Thế xong rồi tự nhiên bản thân khi mà trên quãng đường bay về mình không ngủ một tí nào. Và xong đến lúc về đến nhà thì bất giác bảo với bố rằng là tối nay con sẽ đi cầu hôn. Và lúc đấy mới đi tức tốc đi tìm đồ mặc cho chỉnh tề, thắt cà vạt nhớ bố thắt đấy. Thế là cái giày đấy thì là cái đôi giày đấy thì ngay từ cái ngày đầu tiên khi mà yêu nhau thì khi mà em có hỏi một câu là có một cái ước mơ nó viển vông không, thì bạn ấy nói rằng là mình có một cái ước mơ là như thế, rằng là muốn được, nếu mà được cầu hôn, nếu mà cảnh tượng hay nhất thì nó sẽ là việc như thế. Bởi vì mỗi khi bắt đầu, đúng không, chỉ biết bắt đầu một cuộc tình thì chả ai bao giờ nghĩ rằng là đến cuối cùng mình sẽ ở lại được với nhau. Thế là bạn ấy nói ra một cách rất hồn nhiên, và mình nghĩ đấy là một cái sự thật lòng mà mình không bao giờ mua được. Thế là mình đã nhớ mãi cái điều đấy, và mình đã phải tìm mua đúng cái đôi giày đấy. Lại giống trong cái chi tiết. Nếu mà được cầu hôn thì em muốn có cái đôi giày màu xanh giống như cảnh trong bộ phim mà em yêu thích. Là bạn ấy rất là thích cái cảnh đấy. Và về cả bản thân em nữa, thì đến bây giờ vẫn chưa tặng cái bạn ấy một cái nhẫn nào cả. Vẫn chưa gọi là kiểu có một cái mà để gọi là đính chính là hai đứa thuộc với nhau ấy. Và đến bây giờ đôi giày đấy vẫn chưa được đi, vì bọn em chưa làm đám cưới. Thì là xong ngày hôm đấy là mình xách đôi giày đấy bảo bố chở đến nhà, và bất ngờ lên phòng. Và lúc đấy rất buồn cười rằng là bạn ấy cũng sợ ma. Thế là em biết cái cách mà để làm tivi bật lên mà không cần phải cần điều khiển ấy. Thế là em tivi bật lên, thì xong bắt đầu bạn sợ quá, bắt đầu bạn ấy hét. Thế xong khi mà mình nghe tiếng hét mà mình biết là tivi bật lên rồi, bắt đầu mình lao vào, mình ôm bạn ấy và bắt đầu. Trời ơi, thủ đoạn dễ sợ luôn đó. Tạo phim kinh dị xong rồi lập tức ngôn tình. Nghĩa là trên đường đi bắt đầu phải nghĩ làm thế nào để cho nó cái buổi này nó đặc biệt hơn một chút. Và không chỉ là kiểu đến và chỉ quỳ xuống. Và em đâu có hiền đâu Vũ, em cũng chiêu trò lắm luôn ý. Nhất là trong tình yêu là biết thêm màu sắc rung rợn kinh dị. Chắc chắn là ai đang nhắc em thề luôn. Bình thường em không dám thế đâu, nhưng mà trên đường đi từ nhà mình đến nhà bạn ấy thì bắt đầu thì mình nảy ra cái suy nghĩ đấy. Tưởng là sinh nhật, hóa ra lại là cầu hôn.
Tưởng là cầu hôn nhưng không là dọa ma, tưởng là dọa ma nhưng lại là ngôn tình. Đúng rồi. Xong quay trở lại là cầu hôn. Tưởng là nhẫn kim cương nhưng không, lại là đôi giày. Mà cuối cùng thì cô ấy đồng ý phải không? Bạn ấy chỉ khóc thôi. Và sau em phải hỏi lại tới lần thứ 2. Chúc mừng em, chúc mừng một cách chính thức là Vũ bây giờ không phải là một anh chàng ca sĩ độc thân nữa, mà sau vài tháng hẹn hò ạ. Đâu? 1 năm. 1 năm hẹn hò đã chính thức trở thành ông xã của ai đó, trở thành chuẩn bị là ông chủ của một gia đình mới rồi, chờ đám cưới chính thức rồi. Nãy giờ em kể chị có nhiều cái chi tiết chị thích lắm luôn á. Theo lẽ thường thì nhẫn kim cương hoặc là một cái nhẫn vàng nó sẽ đại diện cho cái sự cam kết, đúng không? Nhưng Rồi nó khóa chị vào mà. Nhưng mà trong thế giới của em thì một đôi giày nó cũng mang lại rất nhiều cảm xúc. Em rất thích cái câu là đi guốc trong bụng ấy. Tại sao không đi nhẫn trong bụng? Vì hồi xưa em vẫn nhớ rằng là cái câu đấy là hai vợ chồng nói với nhau. Bà đi guốc trong bụng tôi, ông đi guốc trong bụng tôi. Hiểu không? Hiểu. Chứ không phải là kiểu cái nhẫn nó là cái thứ ấy. Thì em nghĩ là cái đôi giày, cái vật đi dưới chân. Dạ. Vậy thì thiêng liêng hay không thiêng liêng là do mình quy định, chân thành hay không chân thành là do mình, và cam kết hay không cam kết thật sự là lòng mình biết, đúng không? Tới bây giờ mình vẫn chưa đám cưới với chị và hôn phu của chị vẫn chưa cưới. Thật à? Bao nhiêu lâu rồi? Từ ngày cầu hôn tới bây giờ là chắc là 5 hơn rồi đó, gần hơn 14 tháng rồi. Mà vì thì nhiều lý do chưa cưới được. Bọn em sắp bằng chị rồi đấy. Chắc đợi phải năm sau hết những cái từ tháng 5 năm ngoái gì, nay 1 năm rồi gì. 1 năm 2 tháng rồi. Chung cảnh ngộ mới thấy thì thật ra mình cũng đã tự cam kết với lòng mình đây là vợ chồng rồi, và không có gì thay đổi được. Rất là chắc chắn. Chính vì thế mà Vũ ngày hôm nay là rất là cần em ở đây ấy. Tại vì có những vấn đề nó khác. Chia sẻ với chị là một chuyện nha. Đồng cảm ha. Chia sẻ với người này mới quan trọng nè. Tại vì chị có thể cố gắng ngồi tự phân tích, tự hỏi người ta, những người bạn thông thái của chị như em, như những người bạn chị quen, thì họ có thể giải đáp ngay cho chị lập tức không còn câu hỏi nữa. Nhưng có rất nhiều bạn độc giả, có rất nhiều khán giả, những người yêu mến em, yêu mến chị, yêu mến những người nghệ sĩ khác, họ thường có cái lịch trình nó khá giống nhau. Đó là đi làm từ sáng tới tối luôn, sau đó cô đơn, sau đó tìm ai đó để chia sẻ, sau đó tìm nhầm người, sau đó buồn, sau đó không tìm được ai chia sẻ, sau đó càng buồn hơn và quyết định không yêu ai nữa. Em thấy trường hợp này quen không? Thực ra là nhiều. Thực ra là giới trẻ bây giờ nó không phải giới trẻ mà là ý là mọi người bây giờ thích được cô đơn nhiều hơn ấy. Thích được cô đơn. Bởi vì chị thấy có nghĩa là nói sao nhỉ, bây giờ nhạc buồn nhiều quá, nhạc em bị buồn. Nhạc em ấy Don't kiếm em, don't kiếm em. Nhạc buồn nhiều quá rồi. Nghĩa là mình đã thấy có lỗi rằng là mình gieo rắc thêm nỗi buồn cho người ta rồi. Cuộc sống bây giờ ít niềm vui hơn ấy. Cảm giác như thế, tìm một cái niềm vui trong cuộc sống rất là khó. Ví dụ em đến đây với cả chị, em tìm niềm vui qua những lời nói chẳng hạn. Ví dụ kể cả những anh quay phim hay là các bạn make up các thứ. Tìm niềm vui ở đâu? Trong công việc. Thế nào là niềm vui với bạn ấy nữa? Thì thế nên thành ra rằng là mỗi khi sau một ngày dài vất vả, rất là vất vả về nhà, đấy xong rồi cuối cùng rằng là vẫn chọn cô đơn để cuối cùng là để bắt đầu một ngày mới bằng một sự cô đơn, kiểu thế. Tự nhiên nãy ra 2 câu thơ mới. Ta là những con thú đi tìm những niềm vui. Thì hôm nay chúng ta bắt được một niềm vui bị mất, và cái mảnh ghép đó muốn lấy lại được hay không nó phải tùy vào Vũ. Tại vì chị bó tay với lá thư này chị không hiểu. Nghĩa là bạn độc giả bạn gửi đến chương trình hả? Và chị gửi đến cho chị, mà với cái thế giới quan của chị đôi khi chị một chiều lắm. Thường là chị sẽ có sự tiêu cực. Thật ra chị rất tiêu cực. Ví dụ là chị ơi em buồn lắm, anh ấy bỏ rơi em, chị nói bỏ nó đi. Nhưng mà chị sẽ không hiểu là người đó đã có giá trị như thế nào trong lòng bạn này, muốn bỏ đâu có được. Nên tốt nhất chị nghĩ là để giải quyết sự tiêu cực của mình và một sự quyết đoán vô lý đó, mình nên tìm một ai đó. Không phải là tích cực mà là sẽ có một góc nhìn để cho bạn hiểu là có lý do đằng sau những cái sự ruồng bỏ, có lý do đằng sau những cái sự khó ưa đó, những hành xử kỳ quặc của đàn ông, những sự cô đơn người ta nói tại sao cứ trải dài vô lý. Nhưng ai mà biết được từ sự cô đơn đó là do mấy năm ở trong quân ngũ tôi chỉ có một cái quang cảnh là màn đêm để mà sáng tác mà thôi, thì lấy đâu ra niềm vui chứ. Đấy, phải có lý do. Nhắc lại là em nhớ 6 năm đấy. 6 năm quân ngũ. Nhạc của Vũ là từ 6 năm quân ngũ, nên chúng ta sẽ thường xuyên thấy những thứ lặp lại sau đây nè. Trắng, màu đen, mưa và đất. Ngày sang đêm, xuân, hạ, thu, đông, lặp đi lặp lại. Và cô đơn lắm, bởi vì thế giới của tôi vốn như vậy thì tôi biết nói gì khác bây giờ. Tôi là người trung thực với thế giới này, và đây là một người cũng trung thực với thế giới của họ. Em chào chị và anh Vũ.
Em đã theo dõi talk show Tự Tình Lúc Không Giờ rất nhiều số. Em đã suy nghĩ rất lâu và hôm nay quyết định gửi tâm sự của mình. Chỉ mong mọi người có thể cho em nhìn nhận về vấn đề tốt hơn. Không cần lời khuyên nha. Cái nhìn nhận, cái góc nhìn của Vũ thôi nha. Em và anh ấy đến với nhau thấm thoát cũng hơn 1 năm trời. Trước khi yêu em, anh đã yêu một cô bạn đại học. Theo em biết thì họ cùng nhau vượt qua 4 năm yêu thương và còn cùng làm chung công ty đến tận hiện tại nữa. Em chưa bao giờ quan tâm đến chuyện quá khứ anh yêu ai, thế nào, em không quan tâm. Em chỉ quan tâm hiện tại anh và em sẽ yêu như thế nào và yêu ra sao thôi. Nhưng mà có lần á, em đăng cái tấm ảnh 2 bàn tay của em và anh nắm nhau trên mạng xã hội. Vì thật tâm em muốn nói với cả thế giới là em yêu anh, em chỉ có một mình anh thôi. Nhưng mà chỉ 1 giờ sau khi phát hiện ra em đăng bức ảnh đó, anh bảo gỡ xuống. Em hỏi lý do. Lúc đó thì anh bảo gia đình anh cảm thấy anh đến với em như vậy sẽ làm tổn thương đến người bạn gái cũ. Có lần anh bảo tại vì anh vừa thấy bạn gái cũ của anh đăng một bài đăng buồn về tình yêu. Anh rất là yêu em, nhưng mà anh nghĩ đến cảm xúc của người xung quanh, nên anh hy vọng là em sẽ hiểu cho anh và hiểu cho bạn gái cũ của anh. Chị biết không, lúc đó em rất là đau, như là quặn lòng lại vậy đó. Hiểu cho anh và hiểu cho người đó. Ủa vậy ai sẽ hiểu cho em? Em không biết liệu anh ấy yêu em hay là còn yêu bạn gái cũ của mình. Đang bên cạnh em, anh ấy làm cho em cảm giác vui vẻ, hạnh phúc, được che chở và an toàn. Nhưng trong lúc đó em cũng thoáng nhận ra, biết đâu anh đang nghĩ về bạn gái cũ của mình. Anh luôn nhớ những lần anh đồng hành cùng bạn gái cũ nè, lúc hai người ăn uống nè, đi đến đâu nè, anh đều nhớ. Nhưng với em thì anh không mấy quan tâm lắm. Anh không phải là bắt em phải hành xử thế nào, và cũng chưa từng có cơ hội để cho em hỏi về quá khứ của anh. Nhưng mà có vài lần em phát hiện là anh vẫn giữ những món quà hình của hai người chụp chung và hình của cô gái đó nữa. Mỗi lần như thế em đều nhói lòng và tự hỏi là cuối cùng là người anh yêu là ai vậy? Và nếu như anh chưa thể quên được người cũ, ủa lại sao phải mở lời với em? Em yêu anh ấy rất nhiều vì anh mang cho em cảm giác chưa ai mang lại được. Em từng nói là em có thể đợi mà, đợi đến khi anh quên hẳn hình bóng cô gái đó. Nhưng sao anh vẫn chọn cái cách làm em đau thế này? Đây là tâm sự của em đã dằn vặt suốt nửa năm qua. Cảm ơn chị đã nhận thư. Chỉ mong là mọi người cho em một lối đi. Lạ lùng em hơi. Chị trả lời nào. Em biết cái quan điểm của chị thể hiện ngay từ đầu rồi mà. Bỏ gì? Có thể em sẽ nói là chị Ngốc ở đây là người sống tình cảm. Anh ta vừa yêu mình và vừa yêu cả nhân loại, yêu luôn một bạn gái cũ như thế. Người sống có tình có nghĩa, anh tại sao lại bỏ? Nhưng chị không muốn là vật thay thế em à. Nhưng mà thực ra là nếu mà đến cái phía cạnh đàn ông, nhưng mà nghe câu chuyện này thực ra nó cũng là kiểu rất là sao nhỉ? Kỳ lắm. Không phải, em nghĩ là cũng sẽ có nhiều người giống thế, chứ không phải là một mình bạn ấy. Em đoán đấy. Em đoán đó. Ồ, vậy là phổ biến hả? Em đoán đó, em đoán mà. Đúng thì đúng, không đúng thì thôi. Vậy là chắc chắn là có phổ biến rồi, biết ngay mà. Không đoán thôi. Thì ví dụ kiểu thì mình phải xét là kiểu ví dụ đây có phải là người đàn ông đầu tiên mà bạn ấy yêu thì không. Nếu mà người đàn ông đầu tiên thì bạn sẽ phải yêu rất là sâu đậm và sẽ giữ mối tình đầu tiên chẳng hạn. Có thể là kiểu bạn ấy muốn rằng là mối tình đầu là phải luôn giữ chặt kiểu như thế, thì xong là đến lúc là kể cả đàn ông mà có nhớ lại người cũ hay là trong một khoảnh khắc nhớ lại người cũ thì mình có thể bỏ qua vị tha. Thì đó. Còn nếu mà xét về cạnh đàn ông thì em thấy thế là không được. Thế thôi. Đơn giản là không nên như thế. Đừng gieo cho người ta hy vọng xong rồi thất vọng ấy, kiểu như vậy. Rất đơn giản. Ở đây chị có thấy 3 cái mà chị tức là tức. Cái thứ nhất là đăng ảnh lên Facebook không được. Lý do gì mà con trai thường cấm con gái đăng ảnh mình lên Facebook? Có phải như kiểu là thần tượng, ví dụ như là em là người của công chúng thì em không muốn cho fan em biết em đang quen ai không? Không, em đã bao giờ cấm ai đâu, em không biết đâu. Nếu mà cấm thì không ai biết em cầu hôn rồi. Vậy là nếu mình minh bạch thì dù là mình của người của công chúng đi chăng nữa, 1 triệu người đang quan sát. Em nghĩ đấy là cái gọi là tính cách của con người thôi. Đúng không? Một khi đã giấu thì nó sẽ kiểu có lý do gì cũng giấu được hết. Vậy còn cái điều số 2 là đăng cái gì lên cũng sợ là hạnh phúc với em quá thì mất công bạn gái cũ anh buồn, thì cái lý do đó cũng có thể chấp nhận được hả? Thực ra là đấy, em cũng đã gặp từng một số người bạn cũng có một cái cuộc tình kiểu như thế. Đấy, ví dụ là vẫn có thể đi người thứ ba được, ok không sao, cái chuyện thoải mái, đấy là quyết định của em. Kiểu như vậy, em vẫn không hiểu sao người ta nói thế, nhưng mà đấy là cái đức tin của người ta thôi. Người ta ok với việc đấy thì mình cũng thấy làm lạ. Nhưng mà đối với em không ủng hộ được đấy. Nếu cái gì đó phải rạch ròi, nhất là trong chuyện tình yêu mình không sờ nắm được. Có một lần chị nghe Vũ tâm sự, đó là
đôi khi mình cũng nhớ cái cảm giác cô đơn của 6 năm quân ngũ. Cái cảm giác mình được sống trong thế giới tiềm thức của chính mình, chỉ có cô đơn không có gì khác ấy. Và mình tập trung cho cái việc viết nhạc, nhạc đó hay ơi là hay. Và em cũng nói là bây giờ viết nhạc cũng hay, nhưng mà nó không có cái chất cô đơn thật sự, cô đơn một cách cực đoan như là cái thời xưa nữa. Thì em nhớ cảm giác đó. Cũng giống như đôi khi em tìm lại, em nói chuyện lại một buổi hẹn với một người cũ đi, thì thấy nó không được như mình mong đợi, thì mình mất luôn cái cảm giác trông đợi những cái buổi hẹn tiếp theo. Cái điều đó có thật không? Đối với em, người làm nghệ thuật và phải sáng tác, thì cái điều đấy đúng. Vì sao? Vì chị đang ở xa anh ấy đúng không? Anh nhà đúng không? Dạ. Nói thế này thì hơi lỗ mãng, nhưng mà là nghĩa là chị có chất liệu để chị viết. Chị có thể vin được vào cái điều đấy. Nghĩa là bất giác trong một lúc chị nhớ anh nhà mà không thể nào chỉ nhắn tin và FaceTime với nhau được. Chị sẽ vin vào những điều đấy, mình thấy tủi thân. Rồi mình viết ra trên cái sự cô đơn đấy. Thì nhiều khi em cũng cần cái điều cô đơn đấy để em viết. Nhưng mà không phải vì thế mà mình vứt bỏ cái cuộc sống mà rất là hạnh phúc hiện tại, đúng không? Thế nên là sắp tới đây em cũng đã tìm được một cách là em phải đi, em sẽ đi lên Đà Lạt đấy. Em đi 1 tháng, coi như em ở ẩn em viết. Em viết album thì em nghĩ đấy là một cách hay. Khi mà em thoát khỏi mọi thứ luôn ấy, không liên lạc social các thứ nữa, thì em sẽ off 1 tháng để làm thế, để viết. Chứ nếu bây giờ mà mình đang nghĩa trước đấy mình đang mưu cầu một sự hạnh phúc, đúng, mình hạnh phúc xong mình lại mưu cầu sự cô đơn để ủng hộ cho công việc của mình, thì nó lại sẽ giống như kiểu mình đem cảm xúc người ta làm trò đùa, giống đồ vật nhiều hơn. Ý em là em sợ cái sự lỗ mãng đó là bởi vì nằm trong cái tâm tư mình sợ là mình sẽ vịnh vào cái sự trục lợi trên cảm xúc cá nhân của mình. Mình muốn hạnh phúc mà đồng thời mình cũng tham lam, mình cũng muốn có chất liệu thực để mình khai thác về sự cô đơn. Thì có cách nào mình cân bằng lại nó không? Ngoài những cái chuyến cách ly khác. Đối với em chắc là không. Vì đâu chả ai muốn một cuộc hôn nhân mà nó kiểu cãi vã rồi là chia xa rồi cách ly các kiểu, đúng không? Chả ai muốn thế. Một khi đã chọn người ta rồi thì chả ai muốn thế. Vậy có một cái điểm chung giữa cái lá thư này đó là anh ta cũng chính trực đấy chứ, anh ta cũng thành thật. Giống như cách em ngồi anh nói là em đôi khi nghĩ về đó, em thấy nó hơi lỗ mãng, nhưng mà em xin nói thật là có lúc anh ta sẽ mưu cầu hạnh phúc với cô gái này. Nhưng mà cái chuyện mà anh ta nhớ về 6 năm đó hoặc là 4 năm đó, nó rất là cần. Nghĩa là anh ấy nhớ trong lòng thôi, đừng để cho đối phương biết. Em nghĩ nên thế. Nếu mà anh ấy gọi là nhớ theo kiểu, ví dụ em nhớ là theo kiểu là kiểu em nhớ em sẽ để viết ra một bài nhạc chẳng hạn, thì điều đấy nó không nó không ảnh hưởng đến một ai. Em chỉ giữ trong lòng để em sáng tác nghệ thuật thì không sao. Nhưng mà cái kiểu ví dụ anh chàng kia làm một công việc khác chẳng hạn, anh ấy nhớ là chỉ bởi vì là anh ấy nhớ thật. Hiểu ý em là kiểu anh ấy nhớ về cái người đấy thật, thì em nghĩ là không nên. Không nên chứ không lẽ giờ vợ em nói với em là Vũ ơi, anh mặc cái áo này đẹp ghê, hồi đó người yêu cũ của em cũng thích mặc cái màu này. Thế là thôi, thế là bye bye luôn, em sẽ viết thành một album luôn. Cô ấy sẽ trở thành một tượng đài mới, một album mới. Đó là em hãy cứ chọn người xưa đi gì đó. Đó, thì em đã hiểu vấn đề rồi. Anh chị cũng rất là thẳng thắn là em đang đau khổ và gửi cho chương trình một lá thư, và nỗi đau khổ này rất chính đáng. Nhưng liệu là anh ta có đáng với nỗi đau khổ của mình không, khi tất cả những ví dụ em tạo ra đều như vậy? Là bất cứ giọt nước mắt nào của người đàn bà ấy thì nên dành cho đúng người, và đúng thời điểm, đừng có hoang phí. Nghĩ thế. Nhưng không phải là đơn giản chỉ gửi thư cho chương trình mình nói vài câu là bạn tỉnh ra, bạn tìm người mới, bạn hạnh phúc mãi mãi bên nhau, happy forever như ở trong cổ tích đâu em. Có nhiều người tim họ đau và họ có một cái khóa lạc là đi tìm lại cái nỗi đau đó. Mà em vẫn nghĩ là bạn ấy nên đau ấy, để có kinh nghiệm. Để làm thơ, để viết nhạc. Không, để có kinh nghiệm cho những lần sau ấy. Mình yêu mình sẽ thông minh hơn, mình không mù quáng. Chính xác. Từng cái kinh nghiệm đó đắp lên như một cái version mới. Lần sau gặp ông khác vừa tấp vào, bà nói là bạn gái của anh rồi bye luôn, khỏi cần phải đau khổ nữa. Đó, liên tục update. Đây là những gì mà mọi người muốn chia sẻ cho bạn thôi. Anh chị cũng không có nhiều kinh nghiệm, thậm chí là vẫn là học trò trong cái trường tình, và vẫn còn nhiều chất liệu đau khổ. Đúng là những cái hình thái của sự đau khổ nó đến với mình nó rất khác nhau, và nó thông minh lắm. Nó chuyển đủ thứ mọi hình thái, có khi nó biến thành một cái người luôn nhớ về bạn gái cũ,
Nhưng khi em gặp một cái người mới rất tốt với em và luôn tập trung về em, thì họ lại sẽ là một người giữ em khư khư và không, rất là bạc tình với những người cũ luôn, thậm chí còn nói xấu người cũ, hoặc là còn hùa với em làm tổn thương những người đã đi qua, thì anh ta cũng lại không đáng trân trọng. Nên đúng là cái gì quá cũng không tốt. Em hãy cứ tích góp kinh nghiệm như anh Vũ nói, cái gì đi qua là một cái bước mới. Đúng rồi. Thêm bài hát được viết, thêm bài thơ được ghi, đó, làm thành cái album, dán lại. Sau đó ngày cưới của mình, vài năm sau mình phát hiện ra, lẽ ra mình nên mời hội người yêu cũ đến. Ôi cảm ơn anh, cảm ơn B, cảm ơn C, cảm ơn D. Nhờ những cái sự thiếu sót tinh tế của anh mà đã giúp em đến được với cái người hoàn hảo cuối cùng mà em đang chờ đợi. Những cái cây bút chì màu mà anh ta đưa cho bạn á, cuối cùng đã vẽ được một bức tranh mà bạn mong muốn. Không phải là chỉ toàn cái màu xám, không phải chỉ toàn màu vàng, bây giờ nhiều màu quá. Giống như cách mà Vũ sáng tác, nỗi cô đơn cần, hạnh phúc cũng cần. Một người có thể tham lam chứ, tùy cách anh ta. Nhưng mà một fact là em chưa bao giờ em viết nhạc trên câu chuyện thật của mình cả. Thật á? Tức là dựa trên cái feeling hay là không có? Như là chỉ là ví dụ hôm đấy cảm thấy rằng là mình bị nhói ở đâu chẳng hạn, thì mình sẽ tưởng tượng rằng là một câu chuyện khác, nó họ đang như mình, kiểu như vậy. Em không bao giờ em viết dựa theo câu chuyện thật của mình. Ví dụ như kiểu là hôm nay cãi nhau hay là chia tay hay như nào, không bao giờ viết thẳng vào vấn đề đấy, bởi vì mình không thể viết nổi. Kể cả mình có trải qua thì mình không bao giờ viết nổi. Tại sao vậy? Tại mình sao không tìm được từ ngữ nào thì thích hợp cho cái việc đấy cả. Nếu mà mình vin cớ vào một câu chuyện mới với câu chuyện khác thì em sẽ tìm được một từ ngữ thích hợp hơn. Hèn gì trong những cái bài hát của em viết, đa số những nhân vật được tưởng tượng đều là trên vai trò của một cô gái đang đau khổ, hoặc là một chàng trai đang đi tìm kiếm một nửa của mình đang lạc ở đâu đó trong giấc mơ chẳng hạn. Chủ yếu đúng rồi, chủ yếu là lúc nào cũng sẽ là câu chuyện rằng là suýt chạm vào nhau rồi nhưng mà không đến với nhau ấy. Em có sợ em viết riết thành giống như kiểu là bị vin vào trong đó luôn, nghĩa là ám vô trong cuộc đời mình luôn á? Chẳng bao giờ. Em nghĩ là khi mà viết ra đấy rồi là em viết nhạc ra để làm gì? Để cho khán giả nghe nữa chứ. Để cho mọi người nghe nữa. Thế nó không chỉ là viết ra xong rồi là để dành riêng cho mình, xong rồi lâu viết xong rồi lại thành kiểu ám của mình thì chết. Nó cứ mãi bảo thủ như vậy để mình có được một cái vũ trụ riêng là vũ trụ của Vũ. Bây giờ chị muốn vào cái vũ trụ đó, mình phải vô một cái để mình có thể đến với không gian âm nhạc nha. Có món quà cho Vũ trước khi bước vào âm nhạc. Bữa chị hỏi em là em thích Hà Nội, Huế, Hội An, Nha Trang hay Đà Nẵng hay Sài Gòn, thì em có trả lời là Đà Lạt. Đúng không? Thì đây chính là Đà Lạt của em đây. Đây hả? Vâng. Bởi vì sao em thích Đà Lạt? Bởi vì các bạn là em chọn Đà Lạt là nơi sáng tác thì chị cũng hiểu không khí và khí hậu rất là tốt. Sao không chọn Sapa? Tại vì Sapa cũng giống như là Đà Lạt của miền Nam vậy đó. Là hơi ồn. Cảm giác với em cảm giác Sapa hơi ồn đấy. Đây chị Dĩnh ở đây, mình mở ra. Đây chính là Đà Lạt của em. Đà Lạt của em có gì nhỉ? Có lá thông, gỗ thông, đúng không? Đúng. Mimosa, phong lữ, cỏ, gỗ chắc. Nó là gỗ và mùi gỗ. Đây là một lọ nước hoa của Y25, là một dòng nước hoa do doanh nhân Hải Yến sáng chế và được kết hợp với nhiều những cái tinh chất thiên nhiên. Và một cái khách mời đến đây họ sẽ có một dòng nước hoa phù hợp với địa danh mà họ yêu thích, có những cái mùi tương ứng. Thì em thử xem là cái mùi này có phù hợp với Đà Lạt mà em đã từng biết không? Cái Đà Lạt là một câu chuyện buồn, cực kỳ buồn. Là vụ gì nữa? Thông. Mùi này nó kiểu sao nhỉ? Nếu mà để nhận xét thật nhá. Không hợp với đàn ông lắm. Nó ngọt quá đúng không? Cảm giác thế. Đấy. Thanh quá. Chị cũng đoán là như vậy, bởi vì cái vị ngọt đó nó mềm mại như là cái người sáng tạo ra nó. Bởi vì chị ấy ở Đà Lạt nè, chị ấy mở một cái giống như là một cái homestay bự mà nơi đó trồng hoa để làm. Tên là gì? Chị Hải Yến. Chị ấy một doanh nhân. Tên homestay là No Garden. Và có những cái lều nhỏ và trồng hoa ở đó để mà mình sản xuất ra những cái loại nước hoa này. Thì bởi vì chị ấy là người ngọt ngào nên chị ấy cũng nghĩ cuộc sống như vậy. Và đa số khách mời đến và nhận xét nước hoa đó là em thấy cái sự ngọt ngào. Và tất cả những cái sự ngọt ngào trong những thành phố là cái cảm nhận của chị. Còn riêng em cảm nhận thật sự của Đà Lạt mà trong em nó có ngọt ngào không thôi. Đấy, nhắc về câu chuyện đấy thì không thể nào mà kể được hết. Và cũng không thể nào mà kể một cách sao nhỉ, public được. Nhưng mà về nhìn chung lại thì nó sẽ giống cái câu chuyện là nếu mà ở một hành tinh song khác thì chúng ta đã hạnh phúc bên nhau. Và câu chuyện đấy kết thúc ở Đà Lạt. Vậy Đà Lạt là hành tinh song song? Không.
Thế là cái câu chuyện kết thúc ở Đà Lạt. Và khi từ Đà Lạt về đến Hà Nội thì em đã viết ra cái thuyết Vũ trụ song song đấy và bài hát đấy. Đà Lạt là suối nguồn của em. Em nghĩ là nơi kết thúc, là nơi kết thúc cái sự sao nhỉ? Chị đã có mối tình đầu đúng không? Và chị đã không nghĩa là chị đã có mối tình đầu và chị không đến được với mối tình đầu đấy. 10 năm sau chị gặp lại mối tình đầu đấy, chị đến được mối tình đầu đấy nhưng cuối cùng lại không thành. Nhưng là vì những lý do mà mình cũng phải đánh đổi. Nghĩa là một là chọn mối tình đầu, hai là chọn một cái việc khác. Và khi đấy thì em đã quyết định em chọn việc khác và sẽ không mơ tưởng về cái mối tình đầu nữa. Nghĩa là khi mà xong rồi đến bây giờ nhận ra rằng là khi mà mình quay lại mối tình đầu thì thấy rằng nó chỉ là kiểu lấp đầy cái khoảng trống trong quá khứ thôi. Kiểu thế. Và xong rồi nó kết thúc ở Đà Lạt. Và lúc đấy em viết Hành tinh không xong, là nếu mà ở một hành tinh khác thì chúng ta đã hạnh phúc. Hoặc em gọi nó là điểm kết thúc, hoặc em gọi nó là một cái nơi khởi đầu cho một cái mới, đúng không? Đúng. Một Vũ mới. Nghĩa là khi mà ngửi cái mùi này thì không, với đây phải nói thật là một là không hợp với đàn ông. Nhưng mà em sẽ xịt trong mùa đông thì hợp nhất. Em nghĩ thế. Mùa hè mùi này thì hơi sáng quá. Sáng quá. Vậy với cá tính của những cái người trầm thì sẽ thích cái mùi tông nó trầm hơn. Nếu mà đã là gỗ và rất nhiều cái loại cây ở đây thì em nghĩ là phải nặng hơn một chút. Nặng hơn. Yên tâm, chị Hải Yến đang làm survey để ra một cái bộ mới là In the Mood for Love. Vương Gia Vệ. Vâng, có cảm hứng tượng Vương Gia Vệ và cực kỳ đàn ông, hay được gọi là mồ hôi nhân tạo của đàn ông. Chị nghĩ lần sau sẽ gửi đến cho em cái bộ này. Nhưng mùa này thì chắc là sẽ để dành mùa đông. Hoặc là đợt em đến Đà Lạt em xịt thử xem, đi với cả không khí Đà Lạt thì chắc là mùi nó sẽ khác. Bởi bây giờ mới mà ngửi mùi mở đầu mà. Cái này thì em nghĩ là nước hoa nạm có 3 tầng mùi đúng không? Đúng rồi, có ghi rõ trong đó sẽ có 3 tầng mùi, từ từ nó sẽ đến những tầng mùi cuối cùng. Phải từ từ, ngửi lúc ban đầu thì không biết nữa đâu, càng về sau càng nặng. Không, chị thích cái cách mà em nhận xét mọi thứ đều rất là thẳng thắn, bởi vì chị không thể một mình chị quyết định lá thư này là tốt hay là xấu, hay là nên hay là không nên phải có những góc nhìn khác nhau. Chị nói nó là ngọt ngào là tốt, em nói không, ngọt ngào chị nó quá sáng, em muốn cái gì đó nó trầm hơn. Và chúng ta sẽ luôn luôn nhìn thấu được chính mình trước để chính trực nói ra điều đó, hơn là chấp nhận những quan điểm người khác nhồi nhét vào mình. Và đây là lý do mà bạn nữ của chúng ta sẽ càng nên biết là mình thích cái mùi gì, hơn là cách người ta cố gắng tiếp cận cho bạn biết là cái gì là đúng, cái gì là sai. Nhớ người yêu cũ là đúng mà em tại sao lại nghĩ đó là điều đau khổ, thì bạn mới là người biết rõ nhất là thật ra điều đó đúng hay sai trong lòng bạn, không cần một cái chương trình nào có thể tư vấn cho bạn. Thôi bây giờ mình tạm thoát khỏi bộ sofa êm ái của không gian Make My Home này nhé. Mình sẽ đến với một hành tinh song song trong âm nhạc của Vũ. Xin mời quý vị. Giấc mơ không dài mà sao vẫn phải nhung nhớ, và sao vẫn phải mong ngóng ai quay về với anh. Và em đã từng nghe lời yêu thương nào buồn đến thế.
chỉ này của anh, và xin cho em về một nơi xa lầy người, về một nơi phía sau mặt trời, và có anh đi cạnh em. Và xin cho em về một nơi xa cuộc đời, về một nơi phía sau con bê, và có anh đi cạnh em. Về một nơi xa lầy người, về một nơi phía sau mặt trời, và có anh đi cạnh em. Và xin cho em về một nơi xa cuộc đời, về một nơi phía sau bóng em, và có anh đi cạnh em, và đi cạnh em, và đi cạnh em.